Đại kim tự tháp Giza nặng tới 6 triệu tấn. Nó được ghép lại từ 2,3 triệu khối cự thạch khổng lồ, mỗi khối đá trung bình nặng từ 2,5 đến 15 tấn. Người Ai Cập đã hoàn thành siêu dự án này trong vỏn vẹn 20 năm. Bạn hãy thử làm một phép tính cơ học đơn giản. Cứ mỗi 2,5 phút là có một khối đá được đặt chuẩn chính xác vào vị trí. Và nhịp độ thi công khủng khiếp này diễn ra liên tục cả ngày lẫn đêm. Công trình vĩ đại này đã kiêu hãnh tồn tại suốt 4.600 năm qua. Hàng loạt đế chế hùng mạnh đã vươn lên rồi sụp đổ. Hàng ngàn trận động đất kinh hoàng đã xé toạc mặt đất. Bão cát sa mạc tàn khốc đã bào mòn mọi thứ xung quanh. Nhưng thiên nhiên hoang dã đã không thể đánh gục được ngọn núi nhân tạo này. Trải qua gần 5 thiên niên kỷ, kim tự tháp chỉ bị hao hụt đúng 10 mét chiều cao ở phần chóp. Lõi kiến trúc bên trong vẫn nguyên vẹn và trơ như bàn thạch. Sự bền bỉ này thực sự đã phá vỡ mọi giới hạn của vật lý thời gian. Bạn hãy tưởng tượng mình là một kỹ sư tài ba thời nay. Bạn nhận được lệnh quy hoạch một siêu dự án hạ tầng khổng lồ. Bạn phải ký vào một bản cam kết điên rồ nhất lịch sử. Đó là công trình của bạn phải đứng vững tuyệt đối đến tận năm 6626. Yêu cầu này nghe giống hệt một bộ phim khoa học viễn tưởng viển vông. Chắc chắn không một tập đoàn xây dựng đa quốc gia nào dám nhận lời thách thức đó. Nhưng những người thợ xây Ai Cập cổ đại đã biến điều không tưởng này trở thành sự thật. Trong tay họ không hề có những cỗ máy đào hầm hiện đại. Họ hoàn toàn không biết đến cần cẩu thủy lực. Họ cũng không có những bản vẽ mô phỏng trên phần mềm 3D. Công cụ của họ chỉ là những chiếc đục bằng đồng và dây thừng. Thế nhưng họ vẫn tạo ra một kiệt tác kỹ thuật vượt xa mọi thời đại. Đây hoàn toàn không phải là một lăng mộ xếp bằng đá đơn thuần. Đây là một cỗ máy cơ học hoàn hảo đến từng mm. Nó là minh chứng sắc bén nhất cho trí tuệ, kỹ thuật đỉnh cao của nhân loại thời cổ đại. Nhiều người nghĩ nô lệ xây dựng kim tự tháp. Phim ảnh thường chiếu những cảnh bóc lột này. Sự thật lịch sử thì hoàn toàn khác biệt. Đại kim tự tháp là một siêu dự án quốc gia. Triều đình Ai Cập quản lý hậu cần cực kỳ giỏi. Mỗi khối đá nặng từ 2,5 đến 15 tấn. Cứ 2,5 phút là có một khối đá được đặt xuống. Nhịp độ này diễn ra liên tục ngày đêm. Các tập đoàn hiện đại cũng phải nể phục. Và lực lượng lao động chính là nông dân và thợ lành nghề. Sông Nin mỗi năm đều có mùa nước nổi. Nông dân không thể trồng trọt vào mùa này. Triều đình đã chuyển họ thành thợ xây. Họ được trả lương bằng bia và bánh mì. Khảo cổ học còn tìm thấy dấu vết của phẫu thuật nối xương. Đây là một chiến lược kích cầu kinh tế thông minh. Nó tạo ra sự đoàn kết trong khối quốc gia khổng lồ. Quá trình vận chuyển cũng là một kỳ tích. Đá vôi được khai thác ngay tại Giza, nhưng đá granite lại nằm ở Aswan, nơi này cách công trường hơn 800 cây số. Các kỹ sư đã đào kênh dẫn nước từ sông Nin, nước chảy thẳng vào tận công trường. Họ dùng hàng ngàn con tàu để chở đá. Chu kỳ thủy triều trở thành băng chuyền tự nhiên và hệ thống quản lý vận tải này cũng vô cùng xuất sắc. Kim tự tháp vẫn đứng vững đến tận ngày hôm nay. Vậy nó có móng hay không? Nó không có móng sâu như nhà hiện đại nhưng có một kiểu khác. Một công trình nặng 6 triệu tấn cần một bệ đỡ hoàn hảo. Hãy thử hình dung về sự khủng khiếp của con số này. Tòa tháp cao nhất thế giới Khalifa hiện nay chỉ nặng khoảng 500.000 tấn và kim tự tháp Giza nặng gấp 12 lần tòa tháp đó. Một khối lượng khổng lồ như vậy rất dễ xé toạc mặt đất. Nếu nền móng yếu, công trình chắc chắn sẽ bị sụt lún. Tháp nghiêng Pisa của Ý là một ví dụ điển hình. Tòa tháp này chỉ nặng vỏn vẹn 14.000 tấn, nhưng lớp đất nền pha cát yếu ớt đã khiến nó nghiêng hẳn sang một bên. Và các kỹ sư Ai Cập tuyệt đối không để cho điều này xảy ra. Họ không đào móng sâu xuống như cách xây dựng hiện đại. Họ chọn một giải pháp thiên tài và vĩ mô hơn nhiều, dùng chính cao nguyên đá Giza làm bệ đỡ. Vị trí này hoàn toàn không phải được lựa chọn ngẫu nhiên. Dưới lớp cát sa mạc là một dải nền đá vôi nguyên khối khổng lồ. Khối đá tự nhiên này cực kỳ rắn chắc, nó đủ sức gánh vác toàn bộ sức nặng vĩ đại của kim tự tháp. Tuy nhiên, bề mặt tự nhiên luôn có những điểm lồi lõm. Mặt đất không bao giờ tự bằng phẳng tuyệt đối. Việc tạo ra một mặt phẳng như vậy là một bài toán vô cùng khó. Các kỹ sư thời đó không có máy quét laser đo đạc, họ đã mượn sức mạnh của tự nhiên để giải quyết. Nước luôn tự động tìm về trạng thái cân bằng tuyệt đối. Đây là một định luật vật lý cơ bản nhất. Người Ai Cập đã đào một hệ thống rãnh đan chéo khắp công trường. Sau đó họ dẫn nước đổ đầy các rãnh này. Bề mặt nước tĩnh lặng tạo ra một mặt phẳng tham chiếu hoàn hảo. Họ dùng mép nước làm thước đo chuẩn. Hàng ngàn người thợ bắt đầu đục đẽo những phần đá nhô cao. Họ làm việc miệt mài cho đến khi mặt đá bằng phẳng với mực nước. Quy mô của mặt nền này thực sự gây sốc cho giới khoa học. Diện tích nền móng rộng tới hơn 5 hectare. Bề mặt này to bằng 7 sân bóng đá tiêu chuẩn ghép lại. Chiều dài mỗi cạnh của kim tự tháp lên đến 230 m. Thế nhưng độ chênh lệch giữa các góc chỉ vỏn vẹn 2 cm. Độ chính xác này sánh ngang với các thiết bị đo quang học hiện nay. Một mặt phẳng hoàn hảo giúp phân tán đều trọng lượng khổng lồ.
không có bất kỳ một điểm nào chịu lực ép quá giới hạn. Thiết kế hình chóp cũng là một kiệt tác tối thượng về cơ học. Các tòa nhà hiện tại, những tòa nhà chọc trời thường có hình trụ hoặc khối hộp. Chúng truyền trọng lượng thẳng đứng trong các hệ thống cột lõi. Gió bão hay động đất sẽ làm những tòa nhà này dao động rất mạnh. Kim tự tháp lại áp dụng nguyên lý hoàn toàn khác biệt. Hình chóp có phần đáy khổng lồ luôn thon dần về đỉnh. Thiết kế này tản lực ép đều ra mọi hướng từ trên xuống đáy. Trọng tâm của toàn bộ khối kiến trúc nằm ở vị trí rất thấp. Nó nằm ép sát vào mặt đất. Toàn bộ công trình này giống như mọc ra và bám chặt vào vỏ trái đất. Không một thế lực tự nhiên nào đủ sức xô đổ nó. Gió bão hay động đất đều phải khuất phục trước cấu trúc vĩnh cửu này. Bí mật kỹ thuật còn nằm sâu bên trong lõi. Phòng nhà vua nằm ở độ cao 43 mét. Hàng triệu tấn đá đè lên căn phòng này. Trần phòng đáng lẽ sẽ bị nghiền nát ngay lập tức. Nhưng các kỹ sư đã dùng một thủ thuật cơ học. Họ xây các phòng giảm áp phía trên trần nhà. Có 5 khoảng trống nhỏ xếp chồng lên nhau. Các phiến đá granite ngăn chia tách các khoảng này. Trên cùng là một vái vòm chữ V ngược. Cấu trúc này hoạt động như một hệ thống tản lực. Trọng lượng từ đỉnh kim tự tháp không dội thẳng xuống. Nó trượt dọc theo hai cạnh chữ V ngược. Lực ép dồn sang hai bên vách đá khổng lồ. Trần phòng nhà vua hoàn toàn an toàn. Các căn phòng này giống hệt những chiếc van xả áp suất. Vậy còn động đất thì sao? Động đất là kẻ thù của mọi công trình kiến trúc. Bản thân kim tự tháp Giza đã từng phải chịu nhiều trận động đất lớn. Năm 1847, một trận động đất 6,8 độ đã xảy ra. Năm 92, 5,8 độ Richter làm rung chuyển Ai Cập. Kim tự tháp chỉ dụng vài viên đá ốp, cấu trúc lõi vẫn trơ như bàn thạch. Công nghệ cảm biến hiện đại đã tìm ra lý do. Kim tự tháp là một bộ giảm sóc khổng lồ. Mọi vật thể đều có tần số dao động riêng. Động đất đánh sập nhà cửa nhờ hiện tượng cộng hưởng. Các kỹ sư cổ đại đã khắc phục được hiện tượng này. Tần số bên trong kim tự tháp là 2 đến 2,6 Hz. Tần số của nền đất chỉ là 0,6 Hz. Sự chênh lệch này tạo ra một rào cản vật lý. Sóng địa chấn truyền vào nền kim tự tháp. Tần số chênh lệch lập tức bẻ gãy sóng rung động. Các khối đá ma sát vào nhau và triệt tiêu năng lượng. 5 căn phòng giảm áp cũng là các hộp cộng hưởng rỗng. Chúng cản trở sóng địa chấn truyền lên đỉnh. Kim tự tháp đã nuốt chửng động đất một cách êm ái. Vậy tại sao người Ai Cập lại xây một công trình tốn kém đến như vậy? Câu trả lời nằm ở tư duy cai trị. Người Ai Cập cổ đại rất sợ sự hỗn mang. Vị pharaoh là người duy nhất giữ trật tự vũ trụ. Cái chết của vua mang lại rất nhiều nguy hiểm. Sự hỗn loạn có thể tràn vào vương quốc. Kim tự tháp không chỉ là một cái hòm đựng xác, nó là một cỗ máy để hồi sinh tâm linh. Công trình này đưa linh hồn pharaoh lên bầu trời. Trật tự thế giới sẽ tiếp tục được bảo vệ. Đây cũng là một thông điệp địa chính trị đanh thép. Ngọn núi đá vôi thể hiện quyền lực tuyệt đối. Các quốc gia thù địch sẽ nhìn vào phải e sợ. Một vương quốc điều khiển được hàng triệu tấn đá. Quân đội của họ chắc chắn vô cùng hùng mạnh. Dự án này còn giúp thống nhất tư tưởng nhân dân. Hàng vạn người từ khắp nơi về đây chung sống. Họ cùng nhau chia sẻ tín ngưỡng chung. Bản sắc quốc gia Ai Cập được hình thành từ đây. Hơn 4.600 năm đã trôi qua. Nhiều nền văn minh đã sụp đổ. Đại kim tự tháp Giza vẫn đứng vững. Kỹ thuật hậu cần và cơ học đã bảo vệ nó. Lớp nền móng hoàn hảo giúp nó bám chặt vào lòng đất. Những bài học kỹ thuật vẫn làm các kỹ sư hiện đại phải đau đầu. Tư duy hệ thống sâu sắc mới tạo ra những kiệt tác trường tồn. Hẹn gặp lại ở các video kế tiếp. Và nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.